Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với kênh H2 Channel. Hôm qua đi bắn CSGO đã tay, làm quả ấy sướng quá rồi. Hôm nay tôi sẽ quay trở lại với con game cốt truyện khá là nặng, nói chuyện rất nhiều, phiêu lưu ngoài không gian, The Outer Worlds. Ok, chúng ta sẽ continue. Khiếp, cái gì đấy? Con lợn, kiểu con lợn ngoài hành tinh à? Thì con mẹ con kia cầm lên ăn sống à? Thì phải như kiểu cái miếng ghẻ ấy. Em nhìn tởm vãi cả lìn ạ. Ok, chúng ta vào game rồi. Xem nào. Hôm trước chúng ta làm nhiệm vụ gì nhỉ? Gì đây? Take on. Gì có nhiệm vụ? À đây. Find Zoe. Một cái nhiệm vụ phụ. Ok, chúng ta đi tới cách đây khoảng hơn 200 mét. Phím phiếc như thế nào nhỉ? À đây, ZXC là hình như là điều khiển. À, điều khiển đồng đội. Gì kia? Có phải địch đúng không? Đúng nhỉ? Chuẩn mẹ luôn. Một phát vào đầu. Trượt kia. Mày này cầm súng máy. Ôi, mày cầm súng máy à? Ai da. Còn lợn này. Ui, lợn này. Ô, vẫn còn. Mày còn lợn. Đi mẹ hết ạ. Rồi, giết hết rồi. Lấy đạn light armor, cái này như là dùng light armor thì phải. Rồi rifle này. Lục hết mẹ đạn. À đây, của mẹ có thanh đoàn đao. Như của Quan Vân Trường luôn. Nào, lút đồ đã. Đồng đội mình còn nửa cây. Nó có hồi máu. Từ đã. Ồ, đồng phết đấy. Từ rồi, đồng đội hồi tự động hồi máu rồi. Đây, quan sát xem còn bao nhiêu thằng như trong khu này. Bà bị bắt cóc vào trong khu này. Turret à? Đây, nấp. Đó. Ê, từ từ. Đi, phải có thằng chống nạnh đứng đây nữa chứ. Xem nào. Từ rút khẩu này ra. Một phát vào đầu. Ui, được thế. Chạy đã. Từ anh ơi. Ôi, đau. Đuổi nhiều này. Mùi máu. Ôi, đâu đây? Rồi. Từ đã, thì mình xem có gì hồi máu em nào. Gì đây? Hồi 25% máu trong vòng 2 giây. Tăng tốc độ đánh. Con zoom là nút gì? Có nút sử dụng luôn. Ở đây F. Ăn luôn.
Ăn luôn. Rồi. Nào. Đây tao chiến với mày. Mày này. Địch đông quá đi mẹ. Sao hết đạn rồi. À light ammo là đạn lục. Ô đi mẹ, min. Trời, giáp dùng sắp hỏng rồi. Cái mặt nạ. Xem có. À đây là đeo mặt nạ vào cho mình. Ammo cộng 4. Đây, con này ngon hơn này. Mẹ chụp xì đà thế. Này ammo cộng 3, 4. Mình mặc tạm cái này vào. Súng lục này 21 đam, 24 đam, 22 đam. Thay luôn. Kiếm này 36, 50, 28. Rồi. Ui. Cái khẩu lục này có ngắm à? Vãi lều. I don't know anybody who ever came out this far. Ấn nhầm hồi máu. Đủ ma. Thử đi lục, phải đi lục mấy cái trò này, phải đi lục. Kéo rồi. Thay khẩu lục này bằng theo khẩu súng ngắm này. 22 đam, 21 đam, 22 đam. Đây khẩu lục thường. Thử phá này ra xem có gì không nào. Đấy nào. Nhiều đồ phết. Trò này mình phải chăm chỉ đi nhặt đồ thôi, không thì mình không có đồ mà dùng. Cái gì đấy? Này nâng cấp súng à? Tiếp. Em phải đi lục đồ không mẹ. Ui địt mẹ mình. Tái địt mẹ. Bất cẩn quá. Heavy ammo. Tiền. Máu này. À đây, bà ở đây. Dâu đây. Nói chuyện. Wow, you crossed them all off like some sort of heroic accountant running down a list. Teach me your Mẹ bảo ways. rất bất ngờ khi mà mình mẹ vượt qua được cả cái đám mẹ quân kia. Chỉ dẫn cho bà tôi, chỉ dẫn cho tôi được không? Cô là dâu đúng không? You mean Adelaide's little congregation of nature-loving nobodies? I could not possibly be less interested in them. You, on the other hand, you were a sight to behold. If I had half your skills, I'd be the greatest outlaw the coast has ever seen. Tôi sẽ là một người thì mẹ mình vùng ngoài pháp luật, nằm ngoài pháp luật, mẹ thú vị nhất.
Tôi được cử tới đây để cứu cô. Adelaide wants me Tại back on sao garden duty or something? Adelaide muốn tôi trở lại thành người mẹ bảo vệ à? This is where I belong. Không, tôi không có trở lại đó. Tôi muốn ở ngoài này. And no serial dramas. I've been thinking about going back. I just gotta know if Lord Cavendish really is the masked marketeer. I'll take my stuff and head on back, I suppose. Quay Grace trở lại is gonna rồi. be glaring knives at me. Mình bảo là I've got that sống to ở look cuộc forward sống ngoài to. này rất là nguy hiểm, không có thức ăn, không có bảo vệ, không có gì cả. Clarify cái gì? I'm great at clarifying. Tại sao cô rời bỏ I cam? got kicked out of Edgewater on account of falling sick with plague and stealing some medicine to treat myself. À, con này bị bệnh, sao bị I'd heard đuổi some khỏi cái thị outlaws set trấn up camp in the cái botanical thị trấn labs. có I trong phần decided trước to ấy, throw in with bởi vì con này them. bị bệnh, Seeing as I always wanted to be an outlaw trộm thuốc myself. nên bị đuổi ra. Instead, what do I find? But a bunch of former workers camped out around a greenhouse. I couldn't just go back to the cannery, so I was stuck with them. Con này không thích cả hai bên, không thích cái hội trốn ra ngoài mà ở vườn ấy, không thích, bảo mẹ bọn ấy buồn, bảo bị đuổi ra khỏi thị trấn kia xong mẹ trốn ra ngoài này. Ok. Ây, con mẹ la ấn nhầm. Look, I already bought what you were selling me. Just give me some time to gather up my personals. Con này sắp xếp đồ quay trở lại thôi. Đi mẹ, thuốc nổ. Xong nhiệm vụ ấy chưa? Quay trở lại báo cáo thôi. Em đi lút đồ xung quanh đây, có cái gì, có cái mẹ gì không? Đọc cái gì? Đây, có đạn. Đồ ăn lạnh. Đồ ăn để lạnh gì đây? Noodle. Mì miến cháo gì đấy? Bộ phận của cái áo giáp. Xung quanh này, úi dồi ôi, lắm mìn thế. Hết đồ rồi đấy. Ui, mìn. Ui, mìn. Phải cứ nổ mìn xong mình bị choáng, khó chịu ghê cơ. Tai u. Này có gì không? À đấy, có lô này. Bích ra. Ô, Grenade Launcher. Súng phóng lựu. Xem nào. Thử gắn vào đây xem nào. Thử bắn đây nào. Được. Thôi thì mình phải tiết kiệm. Trong trường hợp nguy hiểm quá thì mới lôi ra thôi. Đạn khan hiếm. Đây phải báo cáo là con này. Con Zoe, mình thuyết phục con Zoe về rồi. What is it? Có chuyện gì vậy? Tôi nói với Zoe. We didn't Thuyết phục always cô ấy get về. along, but I'm glad to know she's safe. Và em mừng là con Zoe What quay trở lại an toàn. happened anyway? Có chuyện gì phải xảy ra vậy? Một là mình sẽ trả lời là cô ấy tham gia vào cái bọn trộm cắp kia kìa, và cô ấy không bị đau. Cái thứ hai là cô ấy muốn là một người ngoài vòng pháp luật, và tôi cũng không thực sự muốn tìm hiểu về chuyện này. Ok. You pretty much did my job for me.
Least I could do is pay you for your trouble. Trả tiền miễn Let công me việc know đi. if I can do something for you. Nói cho tôi biết nếu mà anh cần việc gì nhé. Ok, đi. Nhiều vụ phụ thêm được ít tiền. Giờ mình sẽ trở lại con tàu unreliable, con tàu mà không tin tưởng. Nhưng có fast travel thì phải, đúng không nhỉ? Ở đây này có fast travel này. Fast travel ngay, đỡ phải chạy nhiều. Đấy, con tàu unreliable. Tập trước mình đã lấy được cái Is this your ship? À đây con tàu của anh à? Oh my stars, she Chết is just tiệt. so handsome. Nó đẹp Does she quá. have a name yet? Nó What's có her tên drive? không? Oh, gosh. Con này bất ngờ. When I was in Edgewater, Khi còn ở I dreamed of flying on a real ship. tôi luôn mơ được bay được trên một con tàu thật, làm việc với động cơ thật, làm việc với cả một nhóm đội. That don't change the fact that I'm indentured to Spacer's Choice. Con này mặc dù cái Edgewater nó bị mất điện rồi, nhưng mà không thể nào từ chối được một sự thật rằng là con này là nhân viên của tập đoàn đấy, và cái tập đoàn rất muốn con này quay trở lại. I have imagined it, but until you came along, I never thought I had the choice. Con này I khi want to ask you something, có and muốn you nói can chuyện say no. anh thể nói không? Có hay không? Can I come with you? Để tôi đi được với anh không? I could tend to your engine. Tôi I thể know sửa my chữa G valves for my được động catalyzers, cơ. and I can keep your ship singing. And if you ever need a pair of eyes watching your back, I can do that too. What do you think? Mẹ, 4 câu trả lời luôn ạ. Đi về cô cho 4 phú vãi trưởng. Đéo. Chào tạm biệt. Ngoài là cô có chắc không thằng Reed là thằng kiểu thị trưởng ấy? Reed không phiền nếu cô đi với tôi chứ? Thứ ba là cô vừa mới gặp tôi. Vậy thì sao cô muốn đi lên một con tàu với cả một người lạ như vậy? Cái nhất là ok, tôi rất là mừng rồi. Ok. Yes! I mean, thanks. He won't Chào regret mừng this lên mystery. tàu. Captain. Thuyền trưởng. I can call you Tôi Captain có thể now. gọi anh là thuyền trưởng được đúng không? I got a captain. Thế có thuyền trưởng rồi. Ok, càng tốt thôi. Mình có thêm người sửa chữa cái động cơ của mình. Rồi có thêm đồng đội phiêu lưu trong cái thế giới này. Captain, I have detected that the town of Edgewater is now without power. Con này do được Edgewater không có năng lượng. Tôi cảm ơn anh đã quyết tâm làm để sửa chữa con tàu. What can I do for you, Captain? Tôi thể làm gì được cho anh đây, thuyền trưởng? Tôi có nguồn năng lượng Do you rồi. know how to install a power regulator? Anh có biết mẹ mình lắp khối năng lượng này vào không? Ôi, tao biết. Outstanding, Captain. Your aptitude for engineering will prove invaluable in the event of another catastrophic engine failure. Our engine room is located behind you. Nguồn năng lượng ở đằng sau lưng. Cargo bay, up the ladder. Trên kho hàng ở phía trên cái thang. Rồi, đi lắp thôi. Cái gì đây? Shotgun à? Ngon. Workbench. Này để modify vũ khí thì phải. Đấy, install mode này. 24 đam, 22 đam. Đấy, có các cái mod. Đam plasma, đạn magnum. Đây là mình kiểu chế độ thôi. Có các cái mod giúp tăng khả năng của trang phục của mình. Tàu hòm túm lum. Phòng này đi lên đâu nữa đây? Cái gì đấy?
cái máy này nó sẽ reset lại hết các cái điểm cộng của mình. Thử leo lên đây xem nào. Tàu rộng vãi đái. Trên này là phòng ăn, phòng nghỉ ngơi của thành viên trong đoàn. Ok, mình đi lắp cái nguồn năng lượng vào đây. Đây, phòng. Ui, phòng năng lượng nơi đây. Inserto. Rồi, động cơ hoạt động rồi. Khởi động tàu thôi. What can I do for you, Captain? Rồi, tôi lắp All lõi năng lượng vào systems rồi. are operating within acceptable parameters. Có I'm thể hệ thống hoạt prepared động. to bring the unreliable into low altitude orbit. This should prove an adequate test of our flight capabilities. Ok, lượn khỏi đây. Khởi động tàu thì mày xem cho con tàu trông chán không? Sắp xá sắp xệ. Lên đường. Giờ unreliable mới sợ chứ, mẹ cũng hiểu mẹ thằng. We have received a communication request from Dr. Phineas Wells. Tiến sĩ Phineas Wells, cái thằng mà giải cứu mình ra khỏi cái kén ngủ đông ấy. Ok. There you are. Anh đây Hale rồi. and hearty and captain of your own ship. Rất là khỏe mạnh I và đã see làm you're thuyền trưởng putting quân the đầu. unreliable to good use. Tôi thấy con tàu Unreliable này rất là sử dụng tốt đấy. How are you feeling, by the way? Anh cảm thấy I lost thế track of nào? you in that cave back there. Tôi mất liên lạc anh trong cái hang đấy. Unnatural drippage, perfectly normal side effect of thawing. I assure you. Hoàn toàn khỏe mạnh đúng không? Oh, that, yes, that's probably permanent. I wouldn't worry about it, though. I'm sure you're fine. Trên này What vẫn you ổn saw thôi. in Emerald Vale is happening all across the colony. Food shortages, lack of supplies, and basic necessities. We're dying. Sắp The chết rồi. chairman, the minister, and all their lackeys on the board are to blame. Tất cả những cái người đứng đầu hệ thống rất đáng bị If we can blame. revive the Hope's colonists, they can help us undo the board's mistakes. They can help us set things right. You need to get to Stellar Bay on Đến Monarch. vị Stella I have contacts ở there. Monarch. They'll help me. Tôi có những người liên hệ đấy. Find the chemicals to revive your fellow colonists. Gladys Kelly, lovely woman, runs a cozy little Bà black tên có marketing Gladys outfit on the Clarkley. Groundbreaker. She can get you a nav key to land on Stellar Bay. Rồi, anh sẽ đến Excellent. thôi. I'll send her a wireless. Để Let nói her nhiều know làm you're gì, coming. đau hết cả đầu. By the way, I gave Captain Hawthorne a disguise apparatus of my own design, cutting-edge technology, years ahead of its time. Nó cho mình đồ gì đây? I call it the holographic shroud. I'm sure it will prove remarkably useful to you. You'll find it in the captain's quarters. Excellent. I'll contact you once you've found a way to get to Stellar Bay. If you have any questions, come see me in my lab. Chắc thằng And này ở cái remember, phòng nghiên don't cứu nó ở trust the đâu. board. They'll try to win you over with promises of wealth and Đừng power. tin cái ban But it's a điều lie. hành. The board's only interested in filling their own pockets. If we Bọn don't put a stop to ban điều them, hành chỉ they're quan going to tâm run this việc là colony mẹ to the làm đầu túi ground. tiền của nó thôi, không quan tâm đến Transmission ended. con người khác. If you are ready to depart, please select a destination on your navigation terminal. Sẵn sàng thì tới cái chỗ kia thôi. Ok. Đây là ngoài hành tinh rồi. Gì đây? Cổng điều khiển à? Ô, giật. Tức là ngoài loài người ấy bây giờ đang rất là thiếu thốn thực phẩm, thế nên là rất là cần cái sự hỗ trợ của em này. Làm gì vậy? Yeah, so this is my hidey spot now.
Đây là vị trí của I was tôi rồi. looking for a place that was quiet. Tôi tìm một I vị figured trí the rất kitchen là would be tìm louder nơi than the yên tĩnh. hold, so here I am. Cozy like, ain't it? Rất là ổn đúng không? That's in pretty Thế good như shape sao về con considering thuyền how hard này? Mr. Hawthorne ran it. It's a Yakita LHA 120, A2 model, I'm pretty sure. Nó nói về cái động cơ. Block 2 design scooshed in extra cargo space, but didn't change the stock engines. Probably a touch underpowered, huh? Accurate in all particulars. Con này nói I chuyện luôn. conclude you are Edgewater's board certified Biết được mechanic. con này là nhân viên của Edgewater, nhân viên kỹ thuật. Đây là cái máy tính của con thuyền. Nó không thông minh lắm, nhưng mà nó nói chuyện tốt. Và như Ada là cái người mà đã khởi động con thuyền. Ada, thế còn cái việc cô mà không tham gia vào vòng nói chuyện này thì làm sao? Thôi thì còn mẹ. So you're gonna call her it? Anh sẽ còn nói là nó à? Không phải là cô ấy And my sao? voice is currently pitched to suggest female. I possess no gender. Nó không còn, Any pronoun preferred by the user is acceptable. không quan trọng là gọi là giới tính nào. I am not a board certified mechanic, but my dad Con này không phải là nhân viên He kỹ taught thuật me all he knew. của tập đoàn. Do you understand? Nhưng bố tôi là nhân viên. Speech recognition is one of the many Của tập skills đoàn. I've Ông ấy been dạy tôi rất nhiều programmed thứ. to simulate. You're not simulating it, you're doing it. I asked a question and you answered it. Hai đứa này phải không I thích nhá. am gratified you consider this facsimile convincing. Một là cũng nghĩ sao privacy có an toàn không nếu mà chúng ta có cái regulator, hoặc hai Ada privacy sẽ sửa cô từ bây giờ, và tôi mong có sự làm việc phải chấp nhận làm việc với nhau ấy. Thôi mình cứ I an don't see any toàn, mình holes in the cứ hull. I'll take a good squint at her, make sure everything's tip top. But I think we're cooking with plasma torches. You can do that, you know. My dad taught me how to make grilled cheese sandwiches with a plasma torch. bố tôi dạy tôi cách mẹ làm cái bánh mì kẹp phô mai từ cái máy hàn plasma. Mostly, yeah. I lived in the maintenance office near all of my life. Con này sống gần như Mr. cả cuộc đời ở cái phòng Thompson never let me sửa forget chữa how funny that was. của tập đoàn. Except for my schooling years, I was always beside Con này him. làm việc toàn bộ thời gian cùng với bố để mà sửa chữa He máy used to móc. carry me about in a sling Ngoài when thời gian I đi was học real little. thì When I got không older, làm he được sent thôi. me to sorting tools and parts while he worked. Dạy hết tất cả về cái Later, vấn he đề taught máy me móc. simple fixes like busted crate latches. Not on the regular. Once in a great long while, a Saltuna boat would break down on the pad. He'd always bring me along for those. Mostly, he did the same as me. Kept best. Không tua nhanh được à? Ok, Oh, did some... con này đuổi luôn này. Đây là tôi nghĩ đến lúc cô phải tự bước đi rồi, Parvati. Ok, làm việc gì thì làm đi em. Xem con này đi đâu. Cái gì đấy? Mấy ảnh quét võng mạc à? Đi còn mẹ la, em nhầm. Gì đây? Phòng thuyền trưởng à? À đây, holographic shroud. Lên level. Handgun. Cộng cái điểm này lên. Mấy vũ khí defense tăng lên, melee tăng lên, leadership tăng điểm lên. Ok. Apply. Accept. Thêm điểm perk. Ấy.
Vendor price. Này là mình nói chuyện mình sẽ làm được giảm giá tiền 20%, tăng XP của companion lên. Tăng 50 cân mang vác rồi, cái đấy tăng sau. Này là tăng thời gian mình làm chậm thời gian đấy. Được. Accept journal. Có đống nhiệm vụ Edgewater mình chưa làm này. Sai quét sai cùng này. Kiểm my đi. Mình quét trước. Gì đây? Chẳng có gì cả. Đây là phòng thuyền trưởng thôi. Giường ngủ. I've shut off the visual feed from my ocular inputs in the captain's quarters, so you're free to disrobe whenever you'd like. Gì đây? Sam. Có sự phản hồi từ cái cỗ máy này. Cái này cỗ này không có phản hồi gì cả. Sam. Gì đây? Phòng gì đây? Đây là phòng của con Parvati. Có đạn này, nhặt đi. Hộp dụng cụ. Cuốn sách hướng dẫn sửa đồ thôi. Những cái thứ đây, bố của con ấy đây. Cái phòng của nó, nói chung của phòng sập sệ, trông chán thật. Phòng này trông tử tế hơn thì không nằm. Phòng làm việc, phòng của các member, về sau chắc mình sẽ có rất nhiều member. Chung là cũng được đấy nhỉ. 8 phòng vệ sinh thì cái đều mấy chục ông xong mẹ chui rúc vào đây với nhau thì mẹ. Úi giời, hít sắm nhau rồi. Đây em đang sửa rồi. Kiểu tỏ thế, mất tí máu đấy mà. Đây vòng điều khiển. Mình đang ở đây, ở ngoài rìa của các hành tinh. Đây, quest mình sẽ đến hành tinh Terra 2. Phòng thí nghiệm của tổng ông Phineas Lab ở vệ tinh của hành tinh Terra 2. T-Phone này rất nhiều. Đây chắc là những cái map. Cả một cái như là hệ mặt trời vậy. Đây, giữa đây chắc là mặt trời, giống hệ mặt trời của trái đất, ít hành tinh hơn. Thôi, ok, đến tới đấy. Gì đấy? Đến Edgewater. Xem nào. System map. Ok. Liên hệ với Gladys. Groundbreaker. Ở Groundbreaker. Welcome back, Captain. How can I be of assistance? Mình có mẹ thời gian để mà có buổi giải trí nào đó. I have lots of minutes. Tôi có rất nhiều thời gian, rất nhiều. Unlimited minutes. Thực ra không. Providing an adequate power source, I can function indefinitely. Thời gian mẹ là mãi mãi luôn. Địt mẹ thôi. I require, as you may, in our Rồi xem nào. Đến Breaker nó ở đâu? T-Phone.
Docking Bay. Đấy xem nào. À mình đang ở đây, mình tới đây. Groundbreaker ở đây. The Mình groundbreaker has approved our request for docking, Captain. You're free to disembark. có thể hạ cánh được ở đây. Hoàn toàn ở cánh đây. Đây là một cái tàu Groundbreaker. Vừa nãy lại nhìn lại tưởng là mình đang... Let's talk when you're free. Ồ, sao vậy? Hey, Captain. I heard that Groundbreaker's got a real good engineer. A lady named Junlei Tennyson. Một người phụ nữ tên là Junlei Tennyson. Một cái người thợ ở cơ khí rất là giỏi. Ok, thì bài thì làm sao? Maybe I ought to meet her. Tôi muốn gặp If you bà got ấy. time to swing us by, I mean. Nếu anh có thời gian chúng ta I gặp don't got nhau. much experience fixing actual Tôi spaceships. có nhiều I bet you can't kinh boast to nghiệm me, sửa she một can teach me tàu all manner of stuff. tàu vũ trụ, thì gặp bà ấy thì tôi có thể học được cách sửa chữa. cô ý định là rời khỏi cái tàu tôi và tham gia bà ấy à? Tôi nghĩ bà ta không thể giúp đỡ được nhiều gì đâu. Nhưng nếu mà cô muốn đi theo thì cứ nói với tôi. Gosh, no, Không Captain. đâu, xin I aim chữa. to stay so long as I'm welcome. Tôi có thể ở đây I mấy là tôi có figured thể Junlei and I could được chào đón. confabulate over wireless or by message. Tôi nghĩ là bà ấy có thể And hướng dẫn maybe when we tôi. put into Groundbreaker, I could stop by to visit her sometimes. But only when you don't need me with you. Ok được rồi. Thanks, Captain. Được, con I'll này be đi sure to gặp. make it worth your time. Thêm nhiều kinh nghiệm thì sửa Did chữa you được want to tàu talk tốt hơn. about something else? Có chuyện gì khác không? Thôi đi thôi. Rồi đến Groundbreaker. Party Selection. À, để đi cùng. Ok, có mỗi đứa thôi thì đi cùng thôi, còn gì nữa. Đây như một trạm không gian trung chuyển, một cái kiểu cái chợ đen ấy. Mọi người có thể tới đây. Captain. Tuyến trưởng. Hey, Captain. I'm in space. Tôi ở ngoài vũ trụ. I never thought I'd be able to say that. Tôi tưởng tượng đời tôi sẽ nói điều này. Just checking your ship's manifest. Standard procedure. Welcome to Groundbreaker, by the by. Để kiểm tra cái độ an toàn của tàu mình thôi. Got a few days before it reaches critical. I'm sure Miss Chief Tennyson will Các get con it trên. sorted before then. Đi thôi. Mở map lên có cái gì không? Fast travel. Phải cả lều mẹ cái tàu to thế. That's Custom. not the point. This halfwit just knocked out one of my workers. Yeah, with a toss ball stick, I did it the first time. Custom. Xem chỗ nào bán đồ không? Steal. Hey, that's illegal. Thì mẹ bị lỗ rồi. Ôi anh ơi, thôi. Thôi, đi bán lín thôi. Đột lại. Bị lộ. Ăn cắp bị lộ. Đông lắm, phải lốt lại thôi, không mẹ nó bánh chết mẹ mình. Quay đi quay lại tưởng không thằng nào nhìn, thế đéo nào có thằng nó để ý mình cả, cay thật. Captain. Hey, Captain. I'm in space. I never thought I'd be able to say that. Con tàu này nó to đến cái mức là đây. Tàu của mình đây. Tàu bên này có một tàu. Đấy, bao nhiêu cái bến đỗ. Bên kia có một tàu. This halfwit just knocked out one of my workers. Yeah, with a toss ball. Truy nã. Ở đây này. Finish rails này. Cái ông mà cứu mình đấy. Fella did to get the board so wild at him. Thằng cha này bị chuyện thằng này thằng nào. Honor Margaret. Thuyền trưởng Honor Margaret. Truy nã. Customs and inspection, right this way. Vending machine.
Ok, máy mua hàng tự động. Rồi 7,5. Mình đang có bao tiền? 396. Nhiều đồ thế. Này mũ này nhìn đẹp ấy. Đây là sale value. Mua không biết bao tiền. Mua 170. Thôi. À đây có mua đạn này. Mình bán đồ được không? Ở đây sale đây. Pistol này mới của mình à? Bán đi. À cái này mình đang dùng. Ố, không bán được à? Identification, please. Thư giới thiệu. Captain Thuyền Hawthorne, trưởng you said. Hawthorne. Let me apologize in advance. I'm about to ruin your day. According to your ship's record, you've been flagged by the board. Your ship will be impounded until such a time as they see fit to lift it. But we've hardly been out of Edgewater long enough to get in trouble. Now, hold on. This isn't the end of the world. Probably. Chứ mẹ tàu mình bị giam trên này bởi vì mình cái mình vi phạm gì ấy. Để tôi bị Not kẹt đây à? stuck per se. You could always throw yourself out the airlock. Anh có thể phải chui qua này cái cửa an toàn mà. New problem. Access to that information is above my pay grade, and I've turned down 3 promotions, so it stays that way. I shouldn't be mentioning it, but what the hell? This here, impounding your ship, it doesn't happen much. The board knows we don't take kindly to their interfering in our operations. If I had to take a guess as to why, you probably riled up the wrong petty board bureaucrat, a man named Udom Bedford. You take the starch out of him, well, you won't hear any complaints Phải làm from một cái me. nhiệm vụ phụ gì nữa Oh, and đây? if you're headed out, Thì mày làm gì? Ok, làm gì? Wanda Dorset over in sickbay, tell her the shipment's Wanda not in Dorset. yet. It's not coming in anytime. Rồi. Much appreciated. Is there? The Stay with the ready. You'll find her in the rest and go. On your left when you enter the prompt. Make sure you... Be see. Rồi, thì mẹ đi gặp sau. Ở đây. Xem nào, cái nhiệm vụ phụ thằng này là cái gì? Đây, nói chuyện cả Wanda Dorset. Nào, thì đi nói chuyện. I picked up this weird signal the other day. It was coming from Monarch. Here we go. Cái mod. Nope. À, nhưng ở đây mình có đồ. Có pistol. Có shotgun. One lives on Monarch. It's a wasteland. You were Đẹp phết. hearing things. No, seriously. There was a lot Đi of mẹ đi static. kia. Đây, mở cửa ở đây. Ô, phái trưởng là một kiểu thị trấn nhưng Purple berry punch. You want a punch? We've got your punch right here. đây là shell. Chắc ở đây này. I was wondering what they do with their waste. I guess they just chuck it down here. Ô, Where's it all go? rác thải thì thả hết ở đây. How about I stay up top? You know, keep watch. Con này mình đeo giám xuống. Okay?
Thì mẹ tưởng đéo dọc xuống. Không phải ở đây, ngoài đường này. Thực sự ở đâu đây? Đi vào sâu hơn nữa. Ui, 5 tầng thế. Đây là cell. Đây udom. Đây. Nói chuyện gặp bà Wanda. Sick Bay. Đây, Medical Bay rồi đây. Đéo đây. You know that's... Bây giờ là choét xem nào. Bán đồ đi, bán bớt đồ đi đã. Đây sell ấn nút E để bán. Mili 36 ra mà bán mẹ này thì đồ sao bán mẹ hết đi. Em repair cái gì em nào? Repair 147 cơ. Shotgun này thì mày hỏng bé bé rồi. Em sửa này đi. Đéo sửa khẩu shotgun này. Là mấy cái khẩu. Súng gì đây? Đắt thế. Thì phải còn 283 tiền ạ. 3% mẹ giảm giá. Ở đây bán mấy quần áo này nữa. Mấy đồ linh tinh này. $1,25. Này bán được nhiều tiền này. Thịt. Vòng cổ. Bán bớt đi. Thêm ít tiền. Xem cái khẩu súng mình đang hết đạn. Đạn heavy armor, light armor. Khẩu này sử dụng đạn gì? Heavy. Heavy armor và light armor. Maximum hết bao tiền? Nhiều tiền quá. 20. Mình có 991 mà. Hết đi. Thì đây là ammo. Accept. Mod đồ. Rồi, ok. Gì đây? Đẹp hết. Rồi, thì mẹ steal phát đây là ăn lean đấy. Kinh nghiệm của tôi chơi mấy cái trò kiểu này là I'm not going anywhere, you hear? Ellie. You can't keep me out of there. Gì vậy? Please don't make a scene, Dr. Finhill. Bác sĩ Finhill. I am not making a scene. Cãi nhau cái đéo ở đây. What seems to be the problem? Vấn đề gì vậy?
Nếu không có thuyền trưởng Julian, tôi sợ rằng không có đồ. We don't have the ability to manufacture our own medical Không supplies tự here on làm được cái Groundbreaker. đồ cấp cứu. Regrettably, we are dependent on the Chắc bọn board này for chắc là phải such mua. mundane Áo items sọt as ra mua bên bandages ngoài. and antibiotics. Rồi ok, hiểu. Nhớ mua đi. Lượn đây. Nói cho em này mà. I'm sorry. Am I causing a scene? Xinh thế. See, Furu? We could have avoided all this unpleasantness if you... Let me get one thing straight. Jessie and I are not friends. Tôi không I phải just owe bạn. her, okay? Tôi chỉ nợ cô ấy. As for the rest, I'm trying to figure that out. All I know is that she's been here too long, and she's apparently not receiving visitors. Ở đây lâu quá mà không chấp nhận khách vào thăm. Ok, tôi sẽ gặp Jessie Be cho. my guest. If you know something I don't about dealing with hospital bureaucracy, I'll be... Rồi, gì đấy? Task nhỏ này của mình. Companion. Oh. Chuyện với Jessie. Lưu đã. Menu save. Ok. Đây bà Vanda đây, đó set đây. Hey, that's against regulation. What do you think you're doing? Làm cái gì vậy? Không, tôi kéo làm gì cả. Ok mẹ. Đi mẹ. Nói dối được cơ mà. Đi. Ai đi đây? Ở đâu? Ui. Đi con mẹ. Quarantine. Operating room, phòng vận hành. Quarantine là phòng ấy. Holographic sky. Có thời gian. Cái holographic kia là mình. You ever wonder if maybe folks keep doors closed for a reason? Phòng này là phòng ấy, phòng. Lần cuối cùng hãy để cho tôi yên. Không muốn bị làm phiền. Ellie ở đây gửi tôi đến đây. Cái gì? Thứ ổn, chúng tôi đều ổn. Tôi không biết cô ấy mày lo lắng gì cho tôi. Mày bị ốm. Cái này chỉ muốn được một mình thôi. Cô ấy rất là lo cho cô đấy. Tôi không từ bỏ con được rồi. Tôi không băn rộn chuyện này. Nghe mở cửa vào. Nói chuyện. Rồi ok, nói chuyện. I'm not sick. Tôi không But if you ốm. repeat what I'm about to tell you to anyone, I will deny it with my dying breath. You ain't with the board, are you? Anh không phải làm việc các tập đoàn đúng không? I owe them a Tôi nợ lot. họ rất là nhiều. I might have missed a payment or two, and the other night I swear Lỡ someone trả was following nợ me mà back một to hai my lần, room. giả vờ So I hold ốm up để here to trốn. lay low. Làm gì? Nó cần làm gì? No, I didn't do anything. Không làm gì cả. I'm a law-abiding denizen of this ship, I swear. Think? No. I recognize a contracted killer when I see one, thank Bọn you. tập đoàn In my line of cử work, that's a người skill thì you giết develop con này during luôn week à? one, Thì mẹ. assuming you Vậy want to đấy. keep breathing. All right, I'll fess this part up too, if it means you'll help me. I'm a thief. Trộm. I specialize in particularly high-end and historically valuable Chuyên items. trộm cắp những đồ cổ vật và những đồ có giá trị lớn. I caught rumor that the blood-tier diamond, last worn by an có heiress on the cái Lost viên Hope, kim cương. had surfaced for the first time in 70 years.
Giọt máu, giọt nước mắt máu. 3 tuần trước có cái tin đồn là có cái này, có cái viên kim cương này. Muốn đi trộm à? If I had, you think I'd be hiding out in the med bay? Không trộm được. I was gonna steal it. Lined up Udom as my buyer. He paid half up front to finance the operation. Let's just say things went sideways about the time I got my hands on the diamond, and it crumbled to stardust in my palm. Anywho, I barely made it out with my life, and nary a plan to make back Udom's deposit. Nó trộm được rồi à? Và định bán cho thằng Udom. Udom Bedford's the board guy on the station. He'd know how I stand with them. If you can square things for me, I'd owe you one even bigger than Ellie owes me. Nhờ mình phải đi thu hồi lại sao? Rồi nói chuyện với Udom. Thanks for helping me with the board. You're a real pal. Or I guess I should say, Ellie is one, huh? Ok, rời khỏi đây đã. Đi nói chuyện để cũng như là để lấy lại cái. Go back to Byzantium, you gold-plated bastards. Yeah, no one wants you on Groundbreaker. Đây, I'm just lợn gonna đây. hang in the back and try not to touch anything. Kia ở ngoài này. Đây, Udom Wheeler Bedford. messaged me you were coming. You must be the captain of the Unreliable. A Thuyền vessel trưởng that used to be Unreliable. helmed by one Alex Hawthorne. And you are not he. Thằng này không biết thằng đấy. Something À, không biết. happened to my favorite scruffy freelancer. Thầy biết thằng thằng thuyền trưởng thật là thằng kia nhỉ, nó không biết mình là ai. Quyền Alex đi, tại sao anh cầm giữ chiếc thuyền của tôi? Alex's ship, not yours. Tôi dừng con tàu của Alex chứ không phải của anh. I guess it's yours now. Tôi biết chắc là nó của anh rồi. Nếu anh là thuyền trưởng. A game we play, he and I. Theo cái toán trò chơi của anh ấy và tôi, thằng Alex. Soon. I impound his ship. He explains why he can't give me the info right now. I ask him to turn in wells. Around and around we go. Right. You're going important places, I'm sure. Big, exciting, important places. There, I've removed the flag from your ship. I'm terribly sorry for the inconvenience. However, before you go, Alex promised to tell me the location of Phineas Wells. I'm sure you've seen his wanted posters all over the colony. Did Alex tell you where Wells thầy might muốn khai thác, muốn bảo mình khai ra chỗ thằng của ông Phineas Wells ở đâu? Biết gì không? Tại sao tập đoàn lại rất là hứng thú với ông Wells vậy? Này là một người điên, một kẻ trộm, là một tên khủng bố. Rất là căng thẳng đây. Alex chưa bao giờ nói chuyện về Phineas Wells. Well, that's just terrible news. Law, what am I going to do now? The board will have my head. Để sợ bọn tập đoàn sẽ phải có đầu tôi mất. This is terribly unprofessional of me. Is there anything else I might help you with? Cái gì nữa? Tôi giúp anh không? Đây. Miss Doyle owes the board a significant sum. Alas, the only collateral she has is her organs. Compulsory donation is quite legal in such cases. Rất nhiều phải trả giá bằng đi vào nội tạng à. Persuade. That's not unreasonable. I guess it's better than losing your organs, but I don't know, Captain. It just doesn't seem right. Miss Doyle is deeply in debt, and the board has every right to do whatever they like to recoup that debt. Tập đoàn thể làm tất cả mọi thứ để thu hồi cái số tiền này.
I quite concur. It's refreshing to deal with someone practical for a change. I will recall my collection agent. Tell Miss Doyle to report to me promptly for her first assignment. Now, is there anything else you need, or can I return to my work? Ok. Mình xóa tội cho con kia rồi, xóa nợ cho con kia rồi. Nhưng mà với một cái điều kiện là nó phải làm việc cho thằng này. Thế là hợp lý. Mẹ mình đéo có tiền mình trả nợ nó. Wish I could say it was good to see you, Ellie. At least you finally got your chance to square our debt. That ought to make you smile for once, huh? Nothing makes me happier than being even. Rồi, ký được rồi sao? Trả tiền cho ta đi. The good news came through the wireless. Looks like you paid my debt to Jesse. I guess that means I owe you now, right? Có thể nợ mình rồi. Tell you what, I'm a little short on bits at the moment, but I'm a decent scrapper and a better than average sawbones. If you're looking for a medic, I can work my debt off. Con này là kiểu bác sĩ trên tàu của mình. Ok. Thật sự là cô muốn làm việc cho tôi chỉ vì tôi đã giúp đỡ Jesse. If I'm being honest, and I prefer not to, I was about ready to pick up another contract anyway, and you settled this in a pretty tidy fashion, which tells me you're competent. But we can say I'm repaying the favor if you prefer that version. Ok, chào mừng lên thuyền. You won't be sorry. Or if you are, just add it to my debt and we'll figure something out. Welcome to the crew, Miss Ellie. Chào mừng We're real happy to have you. Chúng rất vui khi có cô. Đây đi này, thành phần trên thuyền của mình rồi. Đây nào, có điểm cộng gì vậy? Character, skill lên level, negotiate của mình là cái nào nhá? Đây, tăng mấy điểm lên thì mẹ đi đàm phán nữa còn ra chuyện. Defense lên, steal tăng lên, leadership. Ellie, mẹ giao độc luôn. Còn choét, tăng medical skill, tăng 30% máu. Tăng máu lên đi đã. Tăng máu lên đã rồi làm gì thì làm. Mode aggressive passive. Xem nào. Passive thì là mình chỉ định thì nó mới đánh. Defensive ta sẽ đánh. Sẽ đánh cho đến khi mà trận đấu kết thúc. Để aggressive đã. Ellie, Line 28, Medical 38, Perk Healthy, Quick Draw, Ability Quick Draw. Mẹ bắn, rút ra bắn được vài phát vào mẹ mục tiêu. Level 7 máu. Ammo xem ammo có không. Đi mẹ trùng xì đá thế. Đi mẹ, rút ra. Rút ra được à? Thế thì rút ra được. The fuck. Đi phải trông chán quá cái con em Ellie ơi. Rút cho tao cái này ra.
Mẹ mặt mũi đang xinh xẻo thì con mẹ đeo cái đấy vào thì đeo thì mửa được. Này, nói chuyện với bà này xem nào. Well, well, Dr. Fenhill. It's not often I see you on this side of sickbay. I make it a point not to get shot, and when I do, I can usually take care of the mess myself. It'd be nice to have you in here patching people up, not just blowing them apart. Rất mừng khi con bà kia mừng gặp con Ellie này thôi, vì con Ellie này lâu lắm rồi không đặt chân đến cái con thuyền này. Have it your way then. You always rồi, know okay. About your friend here. Can't say I've seen you before. I take it you're a freighter captain? Anh là một thuyền trưởng, If đúng you're here to không? better yourself, you'll have to wait. Để khám thì anh phải đợi. Trouble with our delivery service. Không muốn rắc rối với cả đơn vị vận chuyển hàng hóa. Did he now? The mouth on that man. I swear his late mother'd be ashamed. He must be referring to Irion. I'm sure the fool's gotten himself into another... I'm beginning to wonder... Rồi mình sẽ tìm ra một nhiệm vụ phụ. Ok. Thế cho nhanh. Bị đeo vào trong cái đầu. Ít con mẹ, bây giờ bỏ ra nào. Mình đeo thì được, nhưng mà sao cái này của con Ellie mình không thể nào mình gỡ ra được nhờ. Ôi. Tech skill cộng 5. Trời ơi, tôi muốn bỏ cái mũ này ra mà sao tôi không bỏ được ha. Ngứa mắt thật. Là nói chuyện cái thằng tiếp tân, lễ tân. Không phải. Đấy, nói chuyện gì vậy? Ủa? À, cái này mình phải đi tìm cái thằng này. Thôi, hôm sau chuyện bà kia đã. Tự nhiên thu nạp thêm được một thành viên mới, bác sĩ. Đây là phòng nghỉ của cô ấy rồi. Thành viên trên tàu rồi. Này, đi qua cửa đây. Nhà hàng. Này, pick up được này. Này kiểu đống rác thôi. Mẹ, mình ra bãi rác phải nhặt đồ khổ thật. Sida. Đây, lát đi. Bless my heart. A bà già nào đây? stranger come knocking on a poor old woman's door. You here for a particular Đây có lý do reason? nào cụ thể không? Or did the neighbors tell you how good my sugar cookies are? Hay chỉ nói với anh là cái Made khả năng nấu without căn a của tôi single ngon hơn? natural ingredient or an oven, just like store bought. Đây có đồ để bán à? Phoenix gửi tôi Those tới have been đây. the height of illegality since Stellar Bay turned their noses up at the board. You and I could be thrown to the void just for discussing such a transaction. Anh và tôi có thể bị vứt vào hư Lucky không for nếu us, mà nói chuyện về Groundbreaker's a free về port. tập đoàn. We're outside of the board's control. For the time being, at least. Rồi, Now, cái I only khu have vực the này thì one cái nav con key. thuyền này nó không nằm sự And kiểm they're soát hard to nên come là by có thể these nói chuyện days. thoải mái. It won't be cheap. If you find yourself lacking in the bits, I might have an opportunity you'd be interested in. Có nếu muốn kiếm tiền thì tôi mới có cơ hội cho anh đấy. Mẹ mình biết. Well, I find I'm in need of a ship captain with a little moral flexibility. Might be this could help out the Groundbreaker, as well as earn some bits. But if you've got qualms... Do you know Edna?
over in engineering. Sweet as a pea, that one. On occasion, she'll pass along transmissions I might find. Đi gặp bà Edna cũng là đồng thời cả cái nhiệm vụ con đồng đội mình muốn đi gặp luôn. You've got it. If you should find a secret worth selling, don't. Might want to acquaint yourself with Junlei Tennyson, Groundbreaker's. Xem lại bán đồ gì nào. Khẩu súng ngon này, 5.000 luôn, đắt vậy đấy. Mấy đồ linh tinh. Rồi auto save này, xài quét này, signal, coding, tìm thuyền trưởng Iron. That's small, cái này đấy thôi. À đây, nhiệm vụ cùng với cái companion của mình là giới thiệu property tới Julian Tennyson. Ok, nhiệm vụ phụ này xem nào. Ngay gần đây thôi, chạy quanh đây thôi mà. Ô này phải có key mới mở được. Something on your mind? Ngoài này. Robot quảng cáo ạ. Đâu vậy? Mình đang đâu vậy? Trong này 20 mét. Đây à? Ủa, đi đường nào? Đây. Trời này rất là nóng, phòng động cơ. All day in here and not have looked at half the best stuff. It's all pretty warm though. Con Paveti rất thích. Để nói chuyện với bà này em nào. Junlei Tennyson. I'm captain around here, but chief to my friends. Hope you don't mind the formal introduction. Groundbreaker doesn't see many visitors. Groundbreaker thì thường ít người tới thăm. Good for you. Hope you scared some sense into those bureaucrats giving you trouble. Just so we understand each other, I'm the final word on the ship. The Mardits, the crew, the engineers, their family. I hope there won't be any problems while you're visiting. Salute. At ease. Nice to see an outsider with some working brain cells. So what brings you to Groundbreaker? I'm curious, even though 9 times out of 10 the answer's just passing through. Mình tới đây làm gì? Để tới Groundbreaker làm gì? Tôi rất tò mò khi ngay cả phải hỏi nhiều người thì toàn chỉ bảo là phải đi lượn qua thôi. Interesting. The powers that be paint an ugly picture of Monarch. Critters and such. Okay. I'm trying to live a more balanced life. Gun in one hand, scalpel in the other. I already knew it'd be easier to teach an automech heart surgery than to change your mind. Hai người biết nhau. Groundbreaker's a small town in a big ship, and anyone who spends any time here gets to know Junlei. We don't see a lot of competent surgeons on Groundbreaker. Dr. Fenhill is my on-again, off-again freelancer. I take it freelancer, Dr. Fenhill này mẹ thoải mái, đi đâu thì đi. If you ever decide to settle down, there's a home for you on Groundbreaker. What? I didn't think you just... Parvati, is it? Parvati, mình giới thiệu Parvati muốn nói chuyện với Julian đúng không? What can không? I do for you?
I was just thinking, I haven't got much experience working with actual, real spaceships, Miss Junlei. Chief Junlei. Junlei is fine. Bà này thân thiện đấy. Okay. Since you run a whole space station, I was wondering if, well, maybe you could Bà đã teach một me mình some things. I could message điều you later. khiển được maybe? cái con tàu này thì có thể I'd be happy dạy to make the time, Parvati. hướng dẫn con này You một can chút ask me không? anything. Ok. Mình ủng hộ con Parvati thôi. Wow, great. I'll do that then. Messages. Later. Oh, your name's pretty too. I should have said sorry. I like it. Honest. Con này nói Sorry. vấp vúng kiểu mẹ hơi ngượng. Ok, mình ủng hộ Parvati Couldn't thôi. have done it without your moral support, Captain. Now, if there's nothing else, there are other parts of the ship begging for my attention. Con tàu này sắp hỏng, có vấn đề gì vậy? Groundbreaker's radiators need replacement parts. They're dumping Lò superheated phản air ứng. into my ship. Cần phải thay thế. Sao Only chưa the thay đổi board vậy? has access to new parts, and I Chỉ có won't let them mẹ tập swindle me đoàn into mới có a corner. thể cung cấp được cái dụng cụ mới. Nhưng con này vẫn phải sửa. None. Every time I give in to the board, Groundbreaker loses its freedom. Soon there won't be anything left. I can't allow that. The board isn't helping and my resources are spread thin. If I don't get those radiators back online, Groundbreaker, everyone on board, will be cooked alive. Nó phải sớm sửa cái hệ thống chạy năng lượng của nó, nếu không thì nó sẽ tỏa nhiệt ra và mọi người đấy trên chết hết, mà không thể đưa đến cho tập đoàn được, bởi vì đưa đến tập đoàn thì con nhà bị thu tàu luôn. Reasonable, huh? That's the best news I've heard all day. According to my grandmother's old schematics, the parts we need should be in the back bays. Hold on. Đi lấy đồ hộ thôi. The back bays are on a lower deck, long abandoned and a haven for miscreants now. Rồi, mình sẽ đi lấy chỗ cho, được chưa? Ok. Hmm, 10.000 bits. Phải làm nhiệm vụ phụ đi mẹ thì mới có tiền trả được. Rồi, đi xuống tầng dưới để mà sửa đồ. Đâu nhỉ? Tầng 6. Mình phải đi tận đâu? Cái này nhiệm vụ phụ mình sẽ quay trở lại tàu và nói chuyện con Parvati thôi. Đây. Tôi phải đi đâu? Về tầng 4 à? Di chuyển đến backpage. Đây là bản cắt ngang của một con Raptor. Kỳ nhông. Expecting any company? A neighbor from above approaches our realm. Back away now, or you'll parley with the king. No sudden movement. Bọn dưới tầng này thì bọn bị bọn outlaw, kiểu như là bọn không có chính phủ, không một luật lệ gì nó chiếm đóng. Lấy ít đồ. Biết mình đây rồi nên là thôi, mình đi thẳng vào xem mà. Medical drone. Ơ đi, con mày. Đóng ơi, không thế. Ôi đau quá.
Thì con mẹ bình thường đi vào bình thường được, không có đề phòng gì cả. Cái con Elite này nó sử dụng vũ khí không đấy? Who the? Hey, McRed, were you expecting any company? A neighbor from above approaches our realm. Back away now, or you'll parley with the king. No sudden movements. This guy's crazy even by my standards. Cái này sẽ là địt khùng, địt mẹ. Here we go. Bắn thôi, chơi thôi. Anyone else? Nice one. Đây, bắn đạn plasma. Ai da. Địt mẹ mày. Bắn 3 viên cùng một lúc. Chết chưa? Bắn anh cho bụi mẹ luôn. Không bắn xuyên tường được. Ôi, thì phải con Ellie mạnh thật. Còn là bắn đạn plasma thì mẹ khỏe thật. Và thì mẹ hóa thành bụi ở đây. Outlaw đây, Captain đây. Bạn định cho bụi mẹ luôn. Lọc pick cái này ra. Steal hết. Tạm lấy. Còn nào kia? Smells kind of like old Bessie. They got the drop on them. Máu. Ui, mẹ khỏe thế. Ui rồi Emily. Chém nó. Chém nó. Mẹ mày. Mày này. Robot với chúng tôi này. Emily tanker lên mạnh mẽ thế. Are those hibernation pods? And I thought my Subgun plasma. Tầm này giết hết rồi thì vào loot hết thôi. Gì đây? Khoang hàng. Gì đây? Heavy weapon. Montalok 88 đam. Ngon thay luôn. Gì đây? Deadline long gun. Thay luôn. Đạn plasma long gun. Energy. Heavy weapon. Hồ này đam điện 50 đam. Và cái này không, này 28 đam. Đạn heavy 28 đam. 24. Plasma rifle. Montage. Được, em này cầm khẩu này cho mẹ trông cho chuyến. Có cái mũ mới ngon này. Mũ đi xuống được, cay thật đấy. Gì đâu, lấy hết đồ đi. Ok,
Hết đồ đã. Có tầng đi lên trên. Có vẻ là hết đồ rồi đấy. Today's my birthday. Còn nữa à? Hôm nay là sinh nhật của mày á? Này thì sinh nhật này. Được chưa? Nằm ngay. Chơi nào được với tao? Gì đây? Gì đây cả? Lút hết đồ rồi. Mở cửa này. Thiếu hai, còn thiếu một cái kiểu lockpick nữa. Mở được. Mình thấy lấy thêm cái lockpick nữa phải mở được không? Không mở được. Gì đây? Radiation Park. Lấy radiation này mang về cho cái bà sửa tàu kia. Nhiều đồ phết. Gì đây? Spray corona. Corona gì đây? Virus corona. Tiếp xem nào. Dễ sang bên này, đằng nào mình đi đây rồi thì đi xem bên này có gì không. Energy cell. Cái tầng đến này bị phá hủy hết rồi. Chả có ai dừa sống dưới này. Sniper. Mấy thằng ở đây. Ôi cái gì kia? Leader này. Leader với tôi này. Đi mẹ súng cái này bắn mẹ chị thế. Chúng nấm à? Hãy xem. Một đoạn lóc, một đoạn nhật ký. Combat drone. Ủa xác thằng. Đây có gì? Ôi ấu trùng à? À đây. Outlaw Squad Leader. Gì đây không? Pin. Vũ. Gì đây? Rượu. Ngon. Assault rifle. Tiền. Mình thêm được cái mũ gì đấy? Ammo 4, lockpick cộng 5. Đổi mũ cho em Ellie. Mẹ đổi cái mũ ở trong thịt mẹ. Tệ vãi chưởng nghĩ thế. Đây, đấy, bộ đồ này trông đỡ hơn này. Ammo có 3, ammo 9 tích. À, bộ này bộ đồ bình thường. Ủa? Vậy cái bộ đồ đấy thằng Chief Outlaw đâu? Bộ gào giống của mẹ chưa bắt giới à? Kia mới trả đồ cho cái bà thuyền trưởng. Gì đây? Thịt mẹ quái vật gì đấy? Mantiquin exam.
Mantiquin, Manti là bọ ngựa. Đây, You've đồ tới này. returned, and in one piece. Color me impressed. Good work. Đây, mình đưa đồ There's cho a bà ấy. terminal in the back. Activate it when I call over the ship's PA. And bring weapons. There's a slight mantipillar infestation. Don't worry, Miss Junlei. We'll be super gentle with the ship. You don't got a thing to worry about. I mean, aside from fires and such. I'm genuinely heartened to hear that. Thank you. Lên level. Điểm leadership đã tăng lên, defense tăng lên, technical phải tăng lên. Roof, Regen, Commando XP. Đây, tăng cái điểm này, điểm của đồng đội lên. Mình đi xuống tầng dưới à? Ủa, mình đi đâu? Rất là hiểu nhỉ. Thì quên. Kia này xuống. Miss Ellie, Dr. Gunhill. I notice your pistol's been making a funny noise. What are you talking about? I oil it every night. Look here. Your slide's not recoiling fully. You might be due for a new spring. I could take a look, maybe fix it for you. Mà tít này. Rồi mũi nào đây? Từ từ thay súng đã. Đạn plasma này còn nhiều hơn đạn thường nhưng mà. Nhiều bọn mantis, bọn bọ này. Lõi, mấy cái lõi trong này nó nóng bó mẹ ra. Đây, trên này. Bắn đồng đội tàu này. Robot à? Và thịt mẹ robot nó bị dính đam à? Không dính đam. Đâu đi vào đâu? Vào đây à? Pro này. Chạy. Đánh, bắn sao nhỉ? Bắn đi, đánh đi. Nó đã. Ô đi mẹ hạ gục đồng đội mình rồi. Đứng dậy chưa? Đây, máy này. Rồi, nhiệt độ giảm xuống rồi. Groundbreaker rất là biết ơn mình đã mẹ cứu sống lúc này. Làm giảm nhiệt độ của cái con tàu này xuống không mọi người mẹ. Chết
Chết mẹ, chết nung trong này, chết cháy trong này. Đồ. Riêng nào. Đây. Trên này còn có gì để loot không? Nhật ký. Chả có gì cả. Đây, đừng lên đây. You take real good care of your pistol, Dr. Fenhill. I oughta. It's kept me alive this long. I mean, you treat it nice. It makes me happy to see, because I feel the same way about my wrench. Hai con này chém gió với khẩu súng con Ellie. Job. Feelings got nothing to do with it. Stay with Steel. Đéo trò. Đây, tôi sửa tàu cho bà rồi nha. My boards are returning to green. What a weight that is off my shoulders. I don't normally tolerate outsiders mucking about in my station's guts, but you're all right. The temperature should be dropping as we speak. I'll see to it the crew knows who kept us all from boiling alive. Không bị mẹ If you've got time, I believe Edna has a comms issue that could use your attention. I've also authorized Doc and Furu to sell you our premium meds. Mình cấp các cái quyền lợi của mình trên tàu rồi. Rồi, ok. Có nhiệm vụ nào nữa không? Thì mình mới có 3.000 nên mất 10.000. Thôi xem sai quét có gì không. Vậy thì đi cày tiền đã. Mua đồ y tế thì vào đây mua được này. Đây tôi mua full đây. Cấp quyền rồi. Harassing. You have a creative definition. Then Good. Now, a better selection than you'll find on the promenade deck. Mua mặt nạ y tế. Máu đây. Cái 45 đồng. Tổng 45 đồng à? Tổng 226. Còn nhiều máu không? Mua đi. A better Thôi, mua thế thôi. Bella. Get cooler in here? I sold it. Didn't seem to make me any quieter. That mod was for your gun, not your smart mouth. Hai đứa cãi You nhau. want to bust my chops? Do it over drinks next time I'm on station. Please don't mind her. Everything I sell works as advertised. Some people just like to sell. Thôi rồi, bà quảng cáo ít thôi. Energy cell. Nhận được nhiều súng thế. Đây là buy, mình đây mình bán đây. Thinking about some. Bớt đồ đi. Tám tam 28 tam như nhau.
assault rifle. Bá nốt. Cái này hỏng bá nốt. Bạn bớt đi lấy tiền còn mua đồ. Ô, cái Google kính. Bán mẹ này đi. Bán mẹ này đi. Gì đây? Medical mình gắn vào đây để hồi máu. Thôi cái này để cho con ấy đeo. Pavati đeo cái kính này vào. Hợp luôn. Xem là xem vũ khí của mình có thay được cái gì không. Đây, plasma rifle. Đặt plasma xem. Rất nhiều đạn. Nhiệm vụ này là mình find doctor. Find captain. We sure have seen a lot of the colony, huh, Dr. Fenhill? Ellie. And sure, but most of it looks the same from inside a ship. Sorry, Dr. Ellie. Still though, don't you Còn find Pavati it vẫn gọi thrilling? con Ellie phải chị doctor nữa. Look, it's just Ellie. Này cứ gọi tôi là Ellie thôi, không cần gọi là bác sĩ Ellie đâu. Lên thuyền đi tìm rồi. Hey, you got a second? Felix này thằng nào đấy? Hey, we don't know each other yet. Chúng biết But nhau. I'm Felix Millstone. Felix I was in the Millstone. middle of a little discussion with the local authorities when you passed me by. Có I noticed your rắc ship rối với reports. lực lượng chức năng. Got to thinking you might be looking for some crew, so I wandered by, just to take a closer look. Thầy muốn tham gia Gotta vào hand it to you, nhóm của mình. boss. That's a fine looking ship. Only thing it's missing is me. Ít còn mẹ để tự tin thế. What? No. Okay, yeah. Mẹ thằng này tự tin vãi trưởng. I'm not trying to be all Mẹ creepy like. I just want to make a good case for nó myself. đi theo mình, nó theo Just dõi give me mình. a shot. That's Cho tôi all cơ I'm hội, asking. tôi chỉ cần thế I thôi. could be the best damn crew you ever hired. Xem một thành phần mẹ rất là mẹ có lợi cho anh trong nhóm. Được rồi, đây sẽ buổi mẹ mới thuyết trình của anh. An interview. That sounds fair. I mean, first time for everything, right? Ask me anything you like. Hỏi tôi bất cứ gì anh muốn đi. Vị trí thông minh. Giá trị của Pi là bao nhiêu? Thế trong chiến đấu thì anh thế nào? Are you kidding? I love a good fight. Đánh nhau rất là One tốt. time, I took an autoloader's head clean off its servos with one swing of a tossball stick. You can count on me in a scrap, boss. That's a promise. Nhớ về thằng này nó như nào? It's delicious. Mock apple pie and a tripicale crust, maybe with a little cream on top. Classic. Pi đã tưởng là pai à, vãi lều thì mày thành ngu vãi lìn. Foreman told me my biggest problem was that I didn't take orders. Này I không ai told him theo my lệnh. problem is not with authority, it's with jackasses. Mẹ thằng này không So nghe yeah, lệnh. I guess my biggest flaw is that I don't suffer idiots. Hope that's not a deal breaker. I had this foreman, right? Guy never liked me, always trying to get a rise out of me. But I keep my chin up, right? Be the bigger man, I tell myself. He's a Spacer's chosen man, though. So when the Chosen beat my Rangers the other night,
my foreman comes swaggering up with his head full of boasting. Thằng này nhiều cái thằng ngáo ngáo ngơ ngơ ấy. Exactly. I was only doing what any self-respecting Rangers fan would have done. Look, this was a long time coming. Guy thinks he can push me around because he's some sky-high foreman, and I'm just a back bay's dock worker. Well, former dock worker. Guess I just tendered my resignation. Thầy từng làm, tức là làm nhân viên bãi đỗ tàu thôi. Thôi, lượn mẹ đi. Well, try my best. I appreciate you giving me another shot at least. If you change your mind, I'll be right here in the docking bays. Lựa đi. Mẹ trả lời pi pi, số pi là bao nhiêu? Ông trả lời lại là pi, phát cả đài. Cụt. Gì đấy? Sự unreliable. Thì tôi không nhớ anh đâu. Thì tôi không có bao giờ có cảm xúc gì cả. Các bạn thấy là sao? Welcome back, Captain. How can I be? The unit is a cleaning Sam. Alex likely recorded progress notes detailing his efforts to If you check the terminal in your captain's quarters, we may be able to determine what work remains. Yes, Captain. Beginning playback now. There's viscera and death everywhere. Gunfire, gnashing teeth. The unemployed. For law's sake, if anyone's receiving this, please send help. What? No! No, no, no! Captain, we are now capable of accessing the Một cái cuộc gọi nhỡ khi mà mình rời khỏi tàu. Requires that all distress signals include a list of key personnel for retrieval. The embedded names are Anton Crane, Von Cortez. I'll be here. Ok, mình đã nhận thêm một cái nhiệm vụ phụ khác à? Một cái đấy, bức thư tín vừa rồi đấy, có người mẹ bị cấp cứu thầy đéo đó đấy. Ủa, mấy em kia đâu rồi? Papati thì ở đây. À, nói chuyện với em ý về cái vụ ấy đó. Captain, can I get your temperature on something real quick? Tôi thể nói chuyện với anh ngay bây giờ được không? Được rồi. So, Junlei and I have been talking some. Julia và con này nói chuyện. I got him here on my datapad, and well, có thông tin về she sent me a poem. data. When she wrote her own self, Bài I'm thơ. pretty sure. I don't know if I should read into it, because poems are all symbolic and such, right? It's not so good, but real sweet. Phải tán nhau ở BD à? Oh, law. That's what's got me spooked. I don't rightly know. It's about this engine that's been shaking itself apart. Then this lady mechanic comes by and lays one hand on it. The trouble goes away. It sings. Về cái nội dung bức thư về một cái người bị sửa chữa cơ khí. I'm wondering if maybe she's the engine and I'm the lady. Phải tán nhau. It's a real romantic poem. Bức thư My chest hurt kinda. Bức thư bức bài thơ rất là hay. Đấy, vậy thì cô đấy. I don't know where it's leading yet, or if I'm misinterpreting. I'm not much interested in physical stuff. Không thích thú với những cái va chạm vật lý. These ways, not like other folks seem to be. It's not that I can't. I just don't care for it. Tôi không thể mà tôi thì không quan tâm. It's been a problem in the past. The folk who wanted to be with me back in the Vale, they said I was cold. Những người trước trong cái nhóm con này vào tình cảm. Về mặt tình cảm con này rất là thì phải lạnh lùng. Cô là một người rất là ấm cúng nhất mà tôi từng gặp. Mọi người khác nhau thôi, không phải lo lắng về điều đó. Thứ ở đấy chỉ là một vài thứ rất là tốt, nhưng nó không phải tất cả. Mọi người nói với tôi cũng như vậy. Khen con này thôi. Cảm ơn thuyền trưởng. That makes me feel a touch better. Tôi làm thấy Actually, I had tôi another rất nhiều. message from Junlei.
couldn't work up the courage to open it. Có một bức But I'm tiện gonna khác, change that. Right now. nhưng mà nó chưa mở vì không có Here we đủ go. dũng cảm. Nhưng mà mở ra Let's luôn. see here. Talking about old friends, got to thinking. Isabel. Nói chuyện về Isabel. Who's Isabel? Isabel là ai vậy? Thứ ổn They chứ. were close, Captain. Họ rất là Like, thân với more nhau, than friends close. hơn là những người bạn. I don't know. Junlei talked about them like it was past, but Nói chuyện về how những far in the past? như quá khứ như nào? 10 years? 10 Last week? năm trước hay là Captain, tuần I'm trước? feeling all mixed up right now. Could we maybe head to the groundbreaker? Get some drinks at that bar there? The Lost Hope? Đi mẹ, con này thích con kia. Đi mẹ, vãi lều. Rồi nếu mà lần sau xuống Grand Break thì sẽ cùng uống. Không uống rượu chứ. Tôi nghĩ rượu không giải quyết được vấn đề gì đâu. Được rồi, thôi đi lần sau xuống thôi. Captain. I'll be ready. Rồi mình sẽ làm nhiệm vụ khác trước. Đây, tìm thuyền trưởng Iron. Ủa, em bác sĩ đâu rồi? Terminal. Điện tử. Trên tay sân này. À đây. Một cái cái đoạn bài thơ đây. Gì đấy? Mình đọc ra một loạt cái nhiệm vụ phụ. Nhiều chữ quá, đéo muốn đọc. Distress signal này. Weapon from the void. Vụ này nào, phải tìm được vũ khí à? Đi tìm vũ khí à? Trên tàu này còn cất giấu vũ khí gì nữa à? Phòng anh bác sĩ đâu? Ở đây không? Đây. Đây, bộ đồ phẫu thuật. Sách kim tiêm hồi máu các thứ. Đây, phòng anh bác sĩ đây. Ok. Đang ngồi trên này. This Roseway business smells. Something tells me things didn't end well for the guy who made the distress call. And whoever or whatever got him will be waiting for us. À, đang nói tới cả cái đứa mà cái video call vừa nãy đấy. Cô có được ý gì không? Chỉ cần cẩn thận thôi. Chỉ không ai nhận cái công việc này thì mình nên cẩn thận. Rồi cần giúp đỡ Ellie và chúng ta sẽ đến giúp họ. Ok. They don't give medical degrees to dummies, Captain. Anyway, we might as well take a look out there, see if we can get the jump on whoever's waiting for us. Rồi đi xuống lấy cái đồ weapon from the void xem là cái gì em nào.
mình phải đi đến chỗ Phineas, đến chỗ Gladys thôi. Ok, làm sao làm cái vụ này trước đi rồi. Cái thịt mẹ đi xa thế. Mấy phần phun dầu phôi tiếp quét nào. Ở Celia đây, đến tới tới. Destination reached. Silla tới nơi ạ. Giật cả hai em đi. Mẹ này hút thuốc à? Ngầu thế. Ngoài vũ trụ. Ô, giật thế. Gì đây? Scylla, no laws, no lines, and a whole lot of guns. I love this place. Ellie rất thích. Looks like they started terraforming the place, but gave up halfway. Hành tinh mà không có luật lệ, không pháp luật, mẹ bắn súng suốt ngày. Úi dồi ôi, địt con mẹ. Ô, tổ sử ngã xuống mất đống máu. Ủa, lên kia kiểu gì? Nhìn thấy cầu thang nên mình hấp tấp nhảy mẹ nó xuống. Rồi, đi thôi. Cái tàu gì đây, nhìn khiếp thế này. Quái vật à? Robot. Kệ đi, né nó ra. Này kiểu cái một cỗ máy khai thác ấy. Cỗ máy nó cắm xuống khai thác quặng, khai thác năng lượng của hành tinh này. Cả cái khu vực này như là cái bãi khai khoáng đã bị bỏ hoang. Nhả ra. Ui. Ui. Đi cái đầu thế. Màu đá. Ui, đi khỏe thế. Oh my captain. Mấy em kêu. Em quái khỏe thế. Scylla, no laws, no lines, and a whole lot of guns. I love this place. Looks like they started terraforming the place, but gave up halfway. Nhầm. Ngồi kia là cái cầu thang đi xuống. Chạy nhanh đến đấy xem. Qua quái vật đi. Mẹ bọn quái vật trông nó mạnh vãi đái. Né nó ra. Qua. Né luôn. Thì phải tưởng này chết mẹ rồi vẫn sống à? Ê, đủ mà. Ông này bắt giữ ạ. Nào, thôi mấy anh ơi.
Mày đi. Mẹ em tao khỏe lắm. Ui thịt mẹ bọn đấy sủi hết mẹ luôn. Một chữa thương. Từ từ, ông cứ ngồi đấy đã. Tôi đi lút đồ đã. Cảm giác mình hỏng à? Về mẹ đi. Nào, ra nói chuyện lúc này. Mẹ đấm thâm mẹ mắt. Tremendous work, friend. Here I was ready. Why does that sound familiar? Nghe quen thế. It's Ellie. Excellent timing. Hello, Căn thời gian Ellie. chuẩn lắm. Chào What a Ellie. pleasure it is to see your sparkling beauty in this barren waste. Thật vui khi gặp cô ở nơi đẹp đẽ thế này. Đây là bác sĩ Finhill. Không có thời gian đâu. Absolutely correct, Sao phải rời khỏi đây? No need to dwell on this, not at all. Symptoms detected. Elevated heart rate. Dilated. I'm not terrified, you Ta không bucket bị of sợ. bolts. That's Cái đống sắt vụn ngốc kia. Captain Iron. Đúng không? The one and only. Người duy nhất Captain Iron. Who's asking? Wanda didn't send it. Wanda gửi anh tới đây tìm tôi đúng không? Đúng vậy. I swear, land on Groundbreaker even a moment tardy, and that busybody's already been up your ass and up. You tell her these automex are coming, and sending a hired stooge to rescue me from certain peril. Yes, well, I shan't. Give Wanda my chilliest regards. And farewell to... You'd better hope not. Làm gì? Phải quay trở lại báo cáo cho bà kìa. Phải chạy đi chạy lại. Làm nhiệm vụ có tí mất công. Úi rồi phải đông thế. Ông anh cứ ngủ nhá. Cứ nằm yên đấy ngủ đi nhá. Chạy đi có tí mất thời gian loát cái thời gian loát game còn nhiều Nice hơn. thing about traveling with the captain. We meet all sorts of new people. Sure, best part is when they pay us. We never really had new folks in Edgewater, except the captain. Kind of hard to make new friends when everyone's already decided they don't like you. Could be a favor in disguise. A lot of people out here ain't that nice. Còn này đúng là nhiều đoạn hội thoại thật. Hai đứa đồng đội của mình mà đến lắm hội thoại. Please, would you kindly inform the crew that long chats with Ada are not required every time the captain leaves the ship? Nào thì quay trở lại report. Groundbreaker. Destination reached. The Groundbreaker. I'll lock up behind you. Nào xem cộng điểm. Tăng điểm bắn súng lên. Nào đi báo cáo. Rizzo's
Nhảy xuống tí mà đấy. À, gì đấy? Lên người đầu mặt trăng. Đây, nói chuyện bà này. Were I a gambling woman, I can't thank you enough. Xong nhiệm vụ. Đây thì uống rượu con này xem nào. Đâu? Hay vào quán rượu đây. So, how's this work? Do we get a table, stand in a corner? Có party chưa ở quán bar không biết thế nào. Rồi nói chuyện với nó. Okay, so what are we drinking? Uống gì đây? You're the expert. Anh là chuyên gia. Oh wait, Anh là chuyên gia don't worry mà. on the price. I got this. Đừng để lo về giá. Do it proper. Tôi lo được mà. Cô không phải là người uống rượu nhiều thì bắt đầu uống với bia đi. Cô là người mới với cái việc thì mẹ xóa này đúng không? Thì uống rượu thì sao? Nhưng mà cô muốn mẹ say thì mẹ uống whisky nhé. Cô thực sự muốn làm điều này không thì chúng cô nó hơi lo lắng quá. Ok. Oh no, that's on account of my not being able to sleep lately. Cái này It makes my hands all twitchy, you know. Này ngủ ít quá, tôi ngủ ít quá nên là nên hơi mệt. Feel my heart shake. Uống rượu thì sao? Fruit and such, right? Okay. Có Fine it is. có hoa quả đúng không? Bottoms up. Good choice for getting sloshed when you want to act fancy about it. Wow, this is Điều này thì là tốt đấy. Điều em vừa mới uống mẹ một Who'd have guessed old fruit could taste so good? Oh, Captain, I'm pining for June like something fierce. What am I doing? I mean, just with Junlei. I don't know what to do about us. Tôi không biết làm gì về chuyện của chúng tôi. Well, she talked about another girl, right? Isabel. Nói chuyện với Captain Isabel. Like she wanted me to know. Như là muốn nhắc tôi mới không biết về con Isabel này. Myself this whole time. Maybe she's not interested after all. Để tôi toàn bộ thời gian trước là tôi đang tự lừa bản thân mình. Để cô ấy không hề hứng thú gì với tôi cả. Nhưng mà cái thực sự là cô ấy đã viết gì trong bức thư cô chưa nói điều này. Chuyện rất là dài. Chuyện về bố cô ấy với cô gái Isabel. This Isabel lady never quite managed to get her dad's approval, but they carried on anyways. Made something good out of a bad situation. Then it all went down the tubes. Do you think Junlei still has feelings for her? Nghĩ Junlei có tình cảm với cô ấy không? Thực sự chuyện này là về cái gì vậy? Just got a lot of feelings, Captain. Tôi rất là nhiều cảm xúc. They're all climbing up my throat. I need another drink. Right now. Before I lose my nerve. Don't you go mother henning me when I ain't asked you to, Captain. I am a grown lady. I can have a couple drinks. Uống thôi. Something stronger, I'm thinking. I'm still all tense and weird inside. Em bảo lớn rồi, tôi tự uống được thì uống đấy. Right in the guts, Captain. Come on now. What should I drink? I'm here to try new things. Đúng gì đấy rồi nó để thử một vài thứ mới. Whisky? All right, whiskey. Woo! That smells like an unlawful union between paint thinner and propellant. Mùi hơi nặng. Here we go. Oh. Đi uống nhanh thế. Oh, I'm gonna be sick. That's a crime, is what that is. Oh, Captain, I want to talk to Junlei all the time. Em muốn nói chuyện với em toàn bộ thời gian. About silly things, but những thứ ngông nghếch. I'm so scared.
Tôi rất là sợ. Sợ cái gì? Everything? Tất cả mọi thứ. I got a solar system's worth of terrifying questions swirling around my head. Sợ rất nhiều thứ. Does she think I'm as pretty as I think she's handsome? What if she doesn't like me? What if she does? What if she's still got feelings for that lady, Isabel? What if we get together and she gets bored of me? Chúng tôi đến với nhau chứ không thích tôi nữa thì sao? Don't you tease me in my moment of weakness. You know I'm not interested in physical affection. Well, it's tripped folks up in the past. Ok, nói nhiều vai. Of course. Wouldn't you be? I envy your boldness of spirit, Captain. I can only hope a little bit of it rubs off on me. But, gosh, I don't know that I got that in me. I suppose so, but I want to be my best self for her. Well, Captain, this has been a whole lot. I got just... Wow. Con này định mẹ rời khỏi mẹ mày thuyền của mình lên thuyền này à? Vậy thì cô định mời cô ấy đi ăn à? Oh gosh, I don't know, Captain. Do you Không biết think I should? thuyền trưởng, như tôi nên làm vậy không? Thử hỏi ý kiến tôi, hãy tin tưởng vào bản thân mình đi. Persuade là mẹ đàm phán. Đương nhiên rồi, cứ hỏi đi. Hãy tự tin vào bản thân mình. Okay, I'm gonna do it. Right when we get back to the ship. I mean, Gọi là shit. Probably. Đúng good. Eventually. Thanks for hearing me out. This was fun. We should do it again after you send that message. All right. Thank you guys. You're real good friends, you know that? Come on, let's go. Xong nhiệm vụ ở đây rồi đúng không? Nói chuyện chán chê rồi gì? Nó chỉ là lên thuyền. Dr. Ellie, you ever wonder if maybe we got some things in common? This isn't another thing about wrenches and guns, is it? Because you're a surgeon and I'm a mechanic. We both fix things, heal them up. Hai người nói là có điểm chung, con Henley về. I fixed more noses than bones. Đấy, thằng Felix. Nowadays I probably shoot more than I save. Bây giờ con Henley vào nó bắn nhiều hơn là nó cứu thịt con đấy. Chả bắn được mấy, toàn đi nói chuyện là chính. Did you bring me anything? Last weekend's crossword puzzle? Preferably not already filled out this time. Con này đéo nào mình lên tàu nó cũng chôn mình. Cay thật. Nói chuyện nốt nào. Hey, Captain. I hope I wasn't too much bother at the bar. Tôi vào giờ khôi làm phiền anh ở quán bar. Tôi rất là vui. Và tôi đã thử những thứ mà tôi chưa từng thử. Rượu kia rất là nặng. Như là đi bẻ đầu óc mẹ long sòng sọc. Tôi rất mừng khi nghe điều đấy. Tôi không phiền nếu mà uống lần nữa đâu. Vào ngày nào đó, ở tương lai không xa. Dẫu sao thế? Và Julie trả lời cái cô trả lời tôi. Tôi đã thức dậy nửa đêm và nghĩ những gì cô gửi. Và rất lo lắng về những gì cô nói. Tôi còn nên uống khi mà trả lời cô. Để có cái lòng can đảm để mà trả lời.
không hề tệ chút nào. Trong quá khứ tôi đã làm hỏng những chuyện tôi không nên làm. Tôi gặp một người mà trở thành người quan trọng với tôi. Tôi muốn thật lòng cô ấy, để cô ấy cũng có cảm xúc vậy như với tôi. Không có sự bất ngờ nào cả. Isn't she sweet? Like one of those two-bit romances where one soul's all stiff and formal and I should be glad to perhaps take hold of your hand, miss. I ought to go write her back. I mean, I already did. Twice. But anyhow, thanks for taking me out, Captain. Rồi, xong nhiệm vụ. Rồi, hai đứa đây tự nhắn tin với nhau, tự sửa nhau. Ok. Gì đấy? Hèn gạt nỗi đam to thế. Mẹ lục côn à? Xôi. Lục côn đam 58 mà chém đến chậm. Thầy mẹ vào cái này đi. Khổng này mình phải giữ đạn bắn đam mới to được. Và cũng được dùng tạm. 25 đam 3 viên, 48 đam 2 viên. Số này cũng yếu. Giữ thả mẹ bắn ra viên to như cục cứt. Ok, có lẽ buổi livestream của tôi ngày hôm nay chơi game The Outer Worlds sẽ kết thúc tại đây. Rất cảm ơn anh em đã theo dõi. Rất mong anh em ủng hộ cho những buổi livestream tiếp theo. Like, share cái fanpage khi mà mỗi buổi livestream của tôi. Bấm chuông, subscribe để theo dõi những cái buổi livestream mới nhất. Sẽ thông báo tới anh em ngay trên YouTube thôi. Ok. Lưu đã. Đi vậy. Cái máy Sam này không hiểu là gì đấy. Thế sau dùng được không? Ok, rất cảm ơn anh em. Bye bye, see you again.